Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ Chồng Son. Cái hồi đó nhiều người theo đuổi em mà đẹp trai phong độ hơn nhiều. Được cái dẻo miệng lắm. Dù giỏi. Hồi đó ghen tuông ăn tát là chuyện bình thường à. Ngay bây giờ xin mời quý vị dành một tràng pháo tay thật to để cùng gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Rồi giờ mời em giới thiệu về mình. Xin giới thiệu em là Dương, là kỹ sư cơ khí. Dương năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ em năm nay 30 ạ. Rồi mời em. Em Nguyễn Thị Mỹ Dung. Em 25 tuổi. Hiện em đang kinh doanh. Bây giờ cho anh hỏi là hai đứa là lần đầu tiên gặp nhau là ở đâu? Em hồi đó em ở quận 9. Em có bà con dưới Bà Rịa. Thế là hồi đó em xuống chơi với chị dưới đó, nhờ chị giới thiệu cho số điện thoại là hẹn uống cà phê làm quen. Nhưng mà cái lần đầu tiên khi mà em gặp ảnh từ ở quán cà phê thì cái ấn tượng đầu tiên của em về ảnh Xấu lắm. Hồi đó ốm chứ không phải được nuôi tốt như bây giờ đâu. Xấu. Mà tóc thì cạo trọc á. Nguyên cả buổi tối em không thèm nhìn mặt luôn mà. Nói chuyện chẳng nói chuyện cho vui vậy thôi. Thật ra thì hồi đó nhiều người theo đuổi em mà đẹp trai phong độ hơn nhiều. Cuối cùng phải nói con này là phải gì? Dạ. Đúng không? Nhưng mà được cái dẻo miệng lắm. Dù giỏi. Chị thấy không có một miếng dẻo miệng nào luôn. Dạ. Bình thường thì nhạt lắm. Nhưng mà đi tán gái thì thôi. Hồi đó siêng, đi tán gái siêng lắm. Đi từ Sài Gòn về Vũng Tàu mà mon hết mấy cái lốp xe. Cứ tuần đi 1-2 lần xuống. Mà nói chuyện điện thoại thì thôi. Ngày sạc pin 2 lần không đủ. Suốt ngày luôn. Thấy đi xuống miết xong cái quen đâu được 3-4 tháng gì á. Cái anh mới bảo thôi đi đường xa mệt quá. Xong xuống nói chuyện với ba mẹ em xin cho em lên Sài Gòn. Xong đồng ý đi lên. Đi lên Sài Gòn thì anh bảo đi xin việc cho em làm. Đến bao lâu thì hai đứa mới cưới nhau? 4 tháng sau mới cưới. Nhưng mà lấy nhau rồi thì sao? Chồng em có nhiều suy nghĩ trong đầu của em không? Anh ghen kinh khủng nè. Chẳng qua hồi em đám cưới á, em không có mời những cái người ta theo đuổi em. Người ta không biết em lấy chồng. Thế là cưới xong về cái người ta nhắn tin em khỏe không? Dạo này em sống như thế nào rồi? Thì có nhiều người kêu lâu rồi anh không gặp em, không thấy em, biết dạo này em sống sao. Chỉ vậy thôi mà ghen. Chẳng cần biết là đầu đuôi câu chuyện như thế nào. Chỉ cần thấy mà số lạ nhắn tin phát là bắt đầu cứ bụp điện thoại em bay. Trời, mà có hư điện thoại không? Đập tan nát luôn. Nhưng mà đập điện thoại mà nói giờ có đập em không? Dạ, hồi đó ghen tuông ăn tát là chuyện bình thường à. Chồng em tát em đau không? Không, thì nóng tính là chỉ có tát một cái thôi. Nhưng mà ví dụ như lúc mà tát á, thì em phản ứng như thế nào? Dùng chiêu thôi. Anh tát phát là em giả vờ nằm xuống xỉu luôn, không nhúc nhích luôn. Làm gì? Anh sợ quá, anh bảo ôi anh lạy em tỉnh giùm anh đi. Em nín thở nha, không thở không nhúc nhích luôn. Dạ chết luôn. Dạ chết luôn. Không, cái lúc đó thì em như thế nào? Cái lúc mà em nhìn thấy vợ em nằm. Hồi đó đang mang bầu nên tưởng là thiệt. Anh quỳ xuống anh lạy anh bảo thôi em đừng có chết cả mẹ có con là tổng cộng chắc 15-16 năm tù. Anh bảo là 15-16 năm tù thì ra là còn làm ăn được cái gì nữa. Trời đất. Chạy xe ôm chắc cũng không ai thuê. Thôi em làm ơn em tỉnh lại giùm anh. Để hỏi cảm giác lúc đó là em nghĩ là vợ em chết thiệt à? Cũng rất là sợ vậy đó. Rồi em lạy thiệt luôn đúng không? Và trong đầu em nghĩ là em đi tù gì rồi sau cuối cùng em làm sao để cứu vợ em? Em mới hô hấp. Nói chung là Hô hấp thì sao? Hô hấp sao mà ông để cái tay gì kỳ vậy? Banh cái miệng em ra mà lúc đó em giả vờ thì em phải cắn cái chặt cái lưỡi mình ra chứ sợ mở miệng ra là cười đúng không? Và anh cứ banh cái miệng em ra mà banh không được thì anh hô hấp như thế này nè. Hô hấp xong rồi không được, xong anh bắt đầu bảo là chạy ra trọ đằng trước á, kêu mấy người đem đi bệnh viện. Thì em sợ là mình diễn thôi mà làm vậy thì sợ nhiều khi công an tới nữa cũng khó luôn. xong cái đầu em giả vờ xong rồi bắt đầu giống như có cái dấu hiệu để mà tỉnh ấy, Để mà hồi sinh đó. dạ đúng rồi. Cái anh thấy anh mừng quá, anh hỏi giờ em muốn gì. Em có bảo nước. Anh xuống anh rinh em một cái ca nước bự như thế này lên, em nhắm anh cái mũi em uống hết luôn. Cái anh bảo chắc sống rồi em ha. Nhưng mà cái trận đó là cái trận gì mà tát vợ dữ vậy? tại hồi đó chơi game nó cứ cành nhà nó ấy là bực tát cái. Rồi nhưng mà sau khi cái trận mà giả vờ chết á thì là kể từ đó là ổng hết chơi game không? Con trời em bắt lựa chọn, một là vợ, hai là chơi game. Thế vẫn không chịu nha. Cái em gọi điện cho mẹ chồng nhờ trị giùm. Mẹ chồng cùng bó tay. Cái em mới bảo
Được rồi, ông nghiện game thì tôi nghiện bia cho coi. Ồ. Em đi mua 3 lon bia về, em đổ hết vô toilet. Em chừa lại một miếng em uống thôi. Cái giả vờ ra ngồi xỉn xỉn nói nhảm. Coi game hơn tôi à. Giờ tôi uống bia, uống rượu cho anh coi nè. Mà hồi đó em mang bầu á, anh sợ. Cúp máy chạy lại rồi cũng giặt khăn rồi lấy nước cho uống rồi lau người. Ngồi thức cả đêm luôn, cứ ngồi cứ banh cái mỏ em ra ngửi. Coi thử hết mùi chưa. Thế ngửi xong rồi bỏ má vô đây này, coi thử có thở nữa không. Sợ chết nữa. Em nhưng mà sao mà em mê game dữ vậy? Vợ Em có không biết bầu là hồi mà. đó có bầu đi làm về tự nhiên á, thấy mấy đứa chơi á, tự nhiên nghiền luôn. Thế bây giờ hết chơi game rồi không? Dạ. Dạ giờ Hết thì chưa? đỡ Chắc chắn rồi. chưa? Giờ đỡ. Bây giờ hết chơi game, nhiều khi có chuyển qua. Có chơi gì nữa không? Chơi gì không? Có gì cười? Dạ, Chơi cái không? có. Giờ có Không cái chơi tập gì game không? nữa thì đi tán gái. Ồ, Trời đất ơi. sư phụ. Là sao? Tán gái là sao em biết? Thì cái lúc mà sinh con ra con khó thì công việc nó nhiều thì em làm riết em mệt mỏi mà anh thì không phụ với em gì hết á. Hai vợ chồng cãi qua cãi lại thế là chán. Bỏ đi ra ngoài xong rồi đi tán gái luôn. Rồi có say nắng cô nào không? Có chứ. Sao say Nhưng cô mà nào? lúc không biết là sao nữa, dính vô em chả hiểu. Cỡ 3-4 tháng rồi nhưng em dứt được, em dứt luôn. Trời ơi mà Biết có chứ, sâu vợ nặng biết. không? Chả cũng chưa đến nỗi đó. Nhưng Chưa. mà tại sao lại say nắng cô kia? Tôi có cảm giác ông chồng này rất là đáng thương nha. Ông giống như một đứa em bé vậy đó. Ông hỏi ủa tại sao em Không, mê game vậy? không có lập Dạ, trường không biết được nữa. chị. Ai nói cái gì là siêu với cái đó à. Bởi thế lúc em có con nhỏ em bán hàng nữa em mệt mỏi á, tối lại em chỉ có muốn là đi ngủ thôi. Còn ảnh là cái người lãng mạn, thích là cái chở vợ con đi đây đi đó. Mà con bé em thì khó lắm, đi ra gặp gió gặp ấy là nó ói, nó này nó kia. Thế là không đi được, thế là ảnh đi mình. Có đó lý do là để em say nắng cô kia hả? Hay là còn một lý do nào khác? Cô đó hơn vợ em cái gì mà Chắc không say là cô? bị người ta cám dỗ em. Thương quá. Cô đó cổ làm gì em mà cám dỗ được em hay vậy? Nói chung là lúc đầu thì nhắn tin qua lại thôi. Sau tự nhiên nó không biết sao tình cảm nó cứ tới chả hiểu. Tình cảm nó cứ tới nhưng mà phải có cái gì tới. Bây giờ nè, cô đó đẹp hơn vợ em không? Không bằng. Không bằng vợ em. Dạ. Rồi cô đó giỏi bằng vợ em không? Người ta cùng giống của em thôi, cùng đi làm thì Cô đó hiền hơn vợ em không? chắc là Hiền hơn hả? cùng vậy ạ. Cùng vậy. Cũng vậy à? Ô, Đều thế đều thì đều. người ta thường là người ta bỏ cái này để người ta lấy một cái khác ngon Tốt lành hơn, hơn ngon đúng hơn, không? Hoặc là vợ mình không bằng cái người kia Còn cái này thì là mình mới như là say dưới- nắng. dưới game Còn á. này dưới game không mà cũng bình thường, tự nhiên say nắng là lắng nhất. Hồi đó nói chung là hai vợ chồng hai cứ Chắc là cãi đi lộn chơi Cãi nhau cho nên đúng rồi. buồn bã. Dạ buồn mình Chơi đi cho vui đi thôi, chơi nhưng mà vui. em biết là cái người kia người ta quyến rũ nhiều. Rồi anh hỏi em nè, khi mà em biết chồng em say nắng cái người đó thì em xử lý như thế nào? Em đóng giả là em gái, em hỏi là chị là bạn gái của anh Dương hả? Em là em gái của anh Dương đây. Em nghe nói anh Dương có quen chị mà chưa thấy ảnh dẫn về nhà giới thiệu. Chị mới kêu chị với anh quen nhau 4 tháng rồi. Thế là em sau này em mới nguyên hình là vợ. Người kia cũng chả biết là anh này có vợ đâu, bị lừa dối mà. Xong em bảo là nếu mà anh Dương lừa dối chị thì cho em xin lỗi, chứ thật ra anh Dương có vợ có con rồi. Thôi bây giờ chị tìm hạnh phúc khác đi, nó xứng đáng hơn. Nhưng mà cái người kia bảo giờ bắt anh này phải trả lại thời gian 3 tháng lừa dối đó. Cái Tính bằng cái gì? bắt quen tiếp chứ không có cho về với gia đình. Bảo em là không giữ được chồng thì cho đi luôn đi. Chứ kéo về làm gì nữa. Quay lại dọa em. Dạ, lúc đó quay lại dọa em ghê lắm. Rồi lúc đó em xử trí như sao? Em mới nói em nói chuyện đàng hoàng với chị rồi. Em cũng khuyên chị rồi, nếu mà chị mà không dừng lại thì em có cách của em. Thế là em về em nói chuyện với chồng. Em không nói chuyện với người đó nữa. Em hỏi giờ ý anh sao, thì ảnh cứ bảo là anh không biết. Anh không biết sao. Y như nãy Y đó, á. em không Dạ biết đúng rồi, sao. em không biết Tính sao. luôn á. Em kêu không tính sao cho anh đi luôn. Xếp đồ đi luôn. Là đi luôn. Đi luôn. Đi một tuần xong rồi gọi điện xin về. Em thấy cũng tội nghiệp quá, bảo đi ra ngoài không ăn uống không gì, đi về như người rừng luôn, tóc tai thì nó dài ra, người thì hôi hám, đồ áo thì nhăn nhúm hết. Nhưng mà bây giờ anh muốn hỏi Sao? vợ em có Em dọa dọa cái gì? không? Em dọa Có cái hồi gì? đó Không có ngại cứ kể cứ ra. mỗi lần đi ngủ á bà cứ thủ dao trong người à. Thế là- Sao đi ngủ đi Dạ. dao là để đâm em đúng không? không phải, bà kêu ổng mà tôi thấy tin nhắn là gì của bà đó là tôi cắt luôn. Cắt gì? Cắt ngón tay, Không biết, cắt ngón tay hay là cắt tóc không biết chắc là hay là thẻo lỗ tai? thế là cho nên hồi đó giờ đâu có nhắn tin ai đâu. Nhưng mà cầm dao thôi chứ có mài dao không?
Có chứ, em mỗi lần Nói em đi chung là mài bà- dao là ở ngoài lấy quần mặc đó. Bình thường là ở nhà mặc quần lửng rồi đúng không? Em đi mài dao là thấy mặc quần thêm một quần sọt, mặc quần jean. Xong rồi á hả? Lấy thắt lưng mang vô, tối nằm ngủ không dám nằm chung nha. Em ngủ trên gác, ảnh trải chiếu nằm dưới đất, xong nằm ngủ bật điện sáng trưng luôn. Nằm hai tay kép như thế này này. Nói chung là lúc đó bà hoang mang, bà ghê lắm. Sợ thiệt luôn hả? Em có cái nào em nghĩ là Hồi vợ em đó- dám làm điều đó không? Nhìn vậy chứ mà nhát Không lắm. biết nữa, nhưng mà thấy hồi đó bà giống như tinh thần bà khác à. Bị hoảng loạn đúng đó không? Bị... tại vì người nào làm cho bà hoảng loạn? Chắc là chắc em. Nói chưa? Và tôi tưởng tượng nha, tối mà ngủ mặc một cái quần dài thôi là đã mệt rồi, mà còn cái này ngủ nha, tối phải mặc 2-3 cái quần, và thậm chí á là lấy cái sợi dây nịt buộc cứng nhắc, mở đèn sáng trưng mà hai cái tay để gì sao ngủ. Em thấy nửa đêm em mắc cười của em đi xuống lấy tay em khò khò quậy, ảnh vậy em ôm cái chân chặt cứng lại, anh cái má xong thế giữ chặt cứng như thế này. Cái ảnh quỳ anh xin em ơi đừng có cắt, đó là tài sản cuối cùng để em đi tán gái. Trời ơi. Phải chi đó là cái tài sản để chúng ta sản xuất á thì nó hay hơn, đúng không? Tài sản để chúng ta tán gái là sao? Rồi bây giờ anh hỏi nè, bây giờ ảnh còn đi ngủ mặc 3-4 cái quần và còn mở đèn sáng trưng không? Bình thường thì không, nhưng mà bữa nào giận nhau đúng cái ngày mà dao nó bị đùn em đi mài dao á, tại vì cái dao đó em dùng để chặt dừa. Mài dao là cứ ở trong toilet em mài dao ra ngoài thấy mặc 2 quần rồi. Tới bây giờ vẫn còn? Vẫn còn. Ủa bây giờ em vẫn còn có cái bệnh là đi tán gái hả? Không. Đâu, bây giờ bị ám ảnh nhưng mà vẫn sợ. Có nghĩa là trong lòng em là em nghĩ rằng vợ em có thể làm như vậy thật. Nói chứ bây giờ là tất cả mọi thứ là đã yên ổn chưa? Dạ bây giờ thì yên ổn rồi. Cái lúc mà đi theo cô kia á, là bảo em là người phụ nữ không dịu dàng, anh nói thì khô khan, không hiểu ý chồng. Em bảo vậy nè, thôi anh cứ ở nhà một ngày đi, anh chỉ ngồi anh quan sát thôi. Từ sáng sớm đến chiều em làm những công việc gì, em làm có thời gian nghỉ hay không, con cái chăm như thế nào. Anh ngồi quan sát một ngày á. Sau rồi em hỏi cảm giác của anh sao, anh mới bảo là ồ em cực quá, làm không có thời gian nghỉ. Nói chung là bây giờ là chồng đã hiểu được là tại sao em lại như vậy rồi, đúng không? Em thấy được điều đó, em thấy được cái việc làm của vợ mình Qua trong một những ngày cái cực. ngày tháng đó em mới biết nhận ra là cái gì trong đời sống này mình có thể ấy được á. Chị thấy như vậy nè, trong cái chuyện của tụi em á, em cố gắng làm sao cho chồng em bớt cái ám ảnh là em một ngày nào đó em sẽ cắt, đúng không? Chứ sống trong cái cảm giác hồi hộp lo âu đó cũng mệt mỏi lắm. Tại vì vậy nè, mới đầu giỡn mà thành thiệt đó. Trong đầu mình không hề có ý định đó, nhưng mà khi mình giỡn mình thấy ảnh sợ thiệt. Cái tự nhiên mình cứ lấy cái đó làm vũ khí á, để mà cho ổng sợ. Cuối cùng thành ra nó bị ám ảnh, nó vận vô người mình lúc nào không biết. Tại trong quá trình vợ chồng sống với nhau cả đời á, mình kiềm chế không nổi cái nóng tính của mình. Ví dụ một lần nữa ông say nắng nữa sao, cái tự nhiên cái mà nó vận vô người em, nó tạo thành giống như là một cái sự thôi thúc, nó tạo lên cái hành vi của em kèm không nổi, cái em cắt thiệt rồi sao. Thành ra là mình vi phạm pháp luật, rồi mình bị cái này cái nọ kia, con mình khổ chứ ai. Đúng không? Thôi bây giờ bỏ cái suy nghĩ là nếu có chuyện gì tôi sẽ cắt anh đi, bỏ ha. Mà nếu có chuyện gì, anh là người lớn, anh tự suy nghĩ. Ở được thì ở, không ở được thì mình nói chuyện với nhau một cách đàng hoàng, chứ không mình không xài cái vũ lực đó. Nhưng mà chị nghĩ là nếu như em bỏ được cái cọc cằn với chồng, làm việc thì thực sự mệt, ai cũng mệt hết trơn. Nhưng mà mình hơn người khác ở cái chỗ là mệt nhưng mà mình vẫn tạo cái không khí ấm cúng và vui vẻ trong gia đình. Cái đó là cái hay của cái người nội trợ, người vợ. Chị nghĩ em làm được điều đó. Còn chồng nè, làm ơn làm phước đi. Vợ mình giỏi vậy, mình giúp vợ mình đi. Đừng có ngồi xong tấm tắc em cực quá, em cực quá. Không được, phải làm nha. Giúp vợ em. Thôi hai đứa về rồi vui vẻ thuận hòa, chúc hai đứa vui vẻ hạnh phúc nha. Dạ, cảm ơn chị. Cảm ơn tụi em.